chưa vang thú dài, ngày dịu dàng mình chỉ
Anh đã đến như cơn mưa tươi mát lên, cho đời em một màu xanh mới. Phút giây này tình cờ trông thấy nhau như bắt đầu một chuyện tình yêu mà cho em biết ngẩn ngơ, biết thầm thơ để em bỗng ngu ngơ. Em đã chúng tôi xin được trân trọng cúi chào tất cả quý vị khách quý. Thưa quý vị thân mến, Thượng Đế đã ban tặng cho loài người một phép màu kỳ diệu, đó là tình yêu. Và trong công cuộc đi tìm kiếm tình yêu và hạnh phúc, trái tim chú rể Kim Isu, cô dâu Hoàng Hiền đã cảm nhận được rằng không thể thiếu được hơi ấm bờ vai yêu thương và được sự tác thành của hai bên gia đình cũng như được sự cho phép của hai quốc gia. Chúng tôi long trọng tổ chức lễ thành hôn chúc mừng hạnh phúc cô dâu Hoàng Hiền, chú rể Kim Isu. Và giây phút thiêng liêng trọng đại này, tôi xin được trịnh trọng tuyên bố lễ thành hôn chúc mừng hạnh phúc chú rể Kim Isu kết duyên cùng cô dâu Hoàng Hiền. Giây phút này xin phép được bắt đầu. Trong tình yêu và hạnh phúc luôn luôn có những kỷ vật thiêng liêng cao quý gắn kết cả đôi đường trọn đời trọn kiếp bên nhau. Và ngay sau đây tôi xin mời cô dâu và chú rể hãy cùng tiến hai bước sân khấu gửi gắm yêu thương qua đôi vòng nhẫn cưới. Chú rể Kim Isu và cô dâu Hoàng Hiền đã cùng trao tròn cho nhau cả một cuộc đời. Tiếp theo xin mời cô dâu và chú rể cùng tiến tới thắp bánh hạnh phúc, chung tay các chiếc bánh ngọt cho ngày lễ thành hôn. Quý vị thân mến, và chúng ta đang cùng được minh chứng những giây phút hạnh phúc
chúc mừng cô dâu và chú rể. Và dòng rượu đỏ tựa như dòng máu hai con tim đang cuộn chảy tràn trên tháp lịch hạnh phúc, tượng trưng cho suối nguồn của tình yêu. Và kể từ ngày hôm nay, hai dòng máu sẽ được chảy tràn trong hai con tim và hai hơi thở cùng hòa quyện với nhau đi đến suốt một cuộc đời. Và một lần nữa rất mong rằng tất cả quý vị chúng ta hãy cùng dành những tràng pháo vỗ tay thật lớn, thật nồng nhiệt, cầu chúc tình yêu cô dâu và chú rể trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Và tiếp theo ngay sau đây xin mời cô dâu chú rể cùng trở về với vòng tay yêu thương của hai bên gia đình. Quý vị thân mến, và được sự ủy quyền của hai bên gia đình cũng như cô dâu chú rể, chúng tôi xin được trân trọng cảm ơn tình cảm của tất cả quý vị đã có mặt tại trung tâm tổ chức tiệc cưới Gió Biên để cùng chung vui và chúc mừng hạnh phúc cô dâu và chú rể. Xin được kính chúc tất cả quý vị một bữa tiệc thật ngon miệng, đầm ấm và ngập tràn niềm hạnh phúc. Và xin được gửi tới cô dâu và chú rể lời chúc mừng hạnh phúc trăm năm. Thưa quý vị, và từ ngàn đời xưa, ông cha ta đã dạy: cây có cội, nước có nguồn, nước biển bao la không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Và chắc chắn trong niềm vui, niềm tăng hoa của hạnh phúc, cô dâu và chú rể không thể quên ơn sinh thành và dưỡng dục của mẹ, của cha. Tôi xin mời cô dâu và chú rể sẽ kính dâng tạ ơn tới các vị đại diện hai bên gia đình. Và tôi xin mời cô dâu Hoàng Hiền sẽ kính dâng tạ ơn tới các vị đại diện gia đình của nhà trai. Chào và vỗ tay để cùng chúc mừng hai bên gia đình chúng tôi. Hai bên gia đình sẽ chính thức kết chặt tình thông gia, vun đắp hạnh phúc chú rể Kim Isu, cô dâu Hoàng Hiền. Và xin mời hai bên gia đình chúng ta sẽ cùng uống ly rượu để cùng chúc mừng cho tình thông gia ngày hôm nay. Và xin mời cô dâu và chú rể hãy cùng choàng tay nhau uống ly rượu giao môi, ly rượu kết tình phù thê. Thưa quý vị thân mến, và một lần nữa chúng tôi xin được chân thành cảm ơn tình cảm của tất cả quý vị đã có mặt để cùng chung vui và chúc mừng cho hạnh phúc cô dâu và chú rể. Và ngay sau đây, đại diện hai bên gia đình chúng tôi sẽ cùng tiến tới từng bàn tiệc để gửi lời cảm ơn tới tất cả quý vị ngày hôm nay. Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn và chúc quý vị một bữa tiệc thật ngon miệng. Trân trọng cảm ơn tất cả quý vị. Chồng tình, chồng tình, chồng khác chồng thương, chồng.
Rất là tiếng của nhạc sĩ Nguyễn Trọng Bảo và khúc Làm Quan Họ Với Tôi. Hồng Lưu xin phép được gửi tới toàn thể quý vị các khúc này. Những đêm trăng hát
Thưa quý vị thân mến, và nối tiếp chương trình ngày sau đây, chúng tôi sẽ tiếp tục dành tặng tới cô dâu và chú rể những ca khúc để chúc mừng hạnh phúc, cũng như để gửi tới tất cả quý vị hay những lời cảm ơn của đại gia đình chúng tôi ngày hôm nay để cùng cảm ơn tới tất cả quý vị. Và xin mời quý vị sẽ cùng đến với giọng ca của nữ ca sĩ Lê Thảo. Để đến chương trình ca nhạc trong buổi lễ thành hôn ngày hôm nay, Lê Thảo xin gửi tới quý vị một sáng tác mang tựa đề là Em Đó. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Xin chào quý vị rất nhiều. Một sáng tác kế tiếp nên thật sự của quý vị một sáng tác được mang tựa đề cùng anh xem quý vị cùng thưởng thức. Yêu lắm, quay xa, xanh tan giấc mơ ta.
Tôi xin được dành tặng tới tất cả quý vị một sáng tác kế tiếp mang tựa đề Nắm Lấy Tay Anh, và xin được gửi tới cô dâu và chú rể cũng như gửi tới tất cả quý vị. Xin mời quý vị chúng ta cùng đón nghe. Anh nhìn em, một trời hoa bướm lung linh tỏa sáng.
thời gian như đứng im lại, qua đêm dài ôi chiếc hôn đồng giữa hơi thở đêm mê ngày nắng đau say vì ngọt đôi môi. Cho dù mai vẫn bước sau rồi, trái tim này cũng chỉ một lời dù quá chịu trầm luân. True, but you show me.